Ôi xem hộ anh cái máy này. Nó bị làm sao đấy anh? Nó bị thủng xăm nên là cái dầu ấy nó ra nhiều quá. Vâng vâng. Anh cứ để đây đi em xem xong tí nữa Rồi. là xong em gọi đến lấy nhá. Anh ngồi đây ngay bên này đây. Vâng vâng.
Vâng. Chị làm sao đấy chị? Máy chị bị cái trục này ấy, nó bị trơn cái lỗ này rồi. Ở đây à? Vâng, bây giờ thấy cái đinh này không cài được ở cái lỗ này rồi. Bị trơn. Bây giờ Chị cứ để đây em sửa cho, xong mai chị qua lấy nhá. vâng. Chào chị ạ. Vâng.
Này. Ê, máy của anh xong chưa? Anh phải lấy máy à? Ừ. Được rồi anh ơi.
Gói bao nhiêu tiền đấy? Của anh hết 100.000 anh ạ. Đây gửi đi.